Đây chắc chắn là căn nhà an toàn nhất. Nằm gọn dưới một gốc cây cổ thụ, xây bằng gỗ nguyên cây và rêu móc. Bên trong rộng rãi, tha hồ lăn lộn, có hẳn giường sưởi bằng lò sưởi luôn. Ngoại hình kín đáo, lại gắn ống khói, còn nướng thịt bò ngay trong lò. Ăn sang chảnh, bò Wellington phiên bản rừng. Khi rừng cây hồi sinh xanh mướt, anh phèn quay lại chốn cũ, chuẩn bị tiếp tục sống đời ẩn sĩ. May quá có cây ngã phân nhánh, làm luôn khung sườn nhà trú ẩn. Thế là ảnh bắt đầu dọn đống cây cỏ bừa bộn, nhưng bên trong hơi chật chội. Phải đào sâu thêm mới ổn, nới ra thành không gian một người ở. Ai từng đào hố đều hiểu, trong đất có lắm sinh vật kỳ cục, ví dụ như bé đáng sợ này. Nhìn vậy chứ chỉ là rắn gầy. Thôi thả nó về với thiên nhiên. Để chế giường sưởi kiểu Ukraine, anh phèn đào sạch phần giữa đất, dùng xẻng đục ra một rãnh dài, kết nối với tường nhà luôn. Thế là thông khí xong. Để hoàn thiện nội thất nhà, ảnh leo núi kiếm một cây thẳng, kích thước vừa khớp cho công trình. Chỉ cần gọt nhọn đầu gỗ thôi là đóng xuống đất chắc nịch, làm khung tường cực xịn. Ngoài gỗ ra, xi măng đất cũng quan trọng. Múc nước bùn về làm nguyên liệu, chát kín hết khe gỗ, rãnh đất, thêm cả lớp khe hở bên dưới, đảm bảo lửa không cháy thủng. Đặt mấy cây dài lên trên, giường một người dần thành hình. Thêm vài cây gỗ ngắn dựng đứng, nhà vừa chắc vừa sạch sẽ. Ảnh còn tranh thủ tận dụng mọi thứ, lột cả thảm cỏ xanh đem về, làm lớp nệm cho giường gỗ. Nội thất đơn điệu nay có màu xanh, cửa ra vào hơi cao tí nên phải đóng thang gỗ. Vỏ cây mục cũng hữu ích lắm, khéo tay tách ra từng tấm nguyên vẹn, mang về ốp thêm cho nhà. Còn mấy khúc gỗ to kia cũng dùng được nhiều trò, buộc dây mây hai đầu chắc chắn, thành bàn gấp trong nhà trú ẩn. Chưa hết đâu, khúc khác ghép thành cái ghế gỗ, đúng kiểu nội thất handmade. Nhìn những khe hở xung quanh, A Phân buộc phải nhanh chóng hoàn thiện việc bịt kín. Ngoài việc phủ thêm cỏ cây, những khoảng trống lớn hơn thì phải dùng gỗ lấp lại. Những khúc gỗ to được chèn vào các kẽ hở, rồi nhồi thêm cây cỏ vô tận là xong. Còn phần làm mái che cho nơi trú ẩn lại có chút khác biệt. Ngoài việc kết hợp gỗ và cây để bít kín, anh còn phải chừa sẵn một lối ra vào. Sau đó dựng 4 cây gỗ làm khung, quấn lại bằng dây thừng rồi xếp chồng thành cửa gỗ. Khi tấm rêu cuối cùng được phủ lên, một căn lều kín đáo dần hiện ra. Nhưng lúc này ống khói lò sưởi vẫn còn khá tạm bợ,
Thế nên A Phân bôi thêm lớp đất sét bên ngoài để tăng khả năng chống cháy cho ống khói. Chỉ là nhìn hơi quen mắt thôi, lỡ mà có thổ dân nào dùng nhầm làm bồn cầu thì toang. Vì vậy A Phân tìm một khúc cây rỗng ruột, đặt vừa khít để làm ống dẫn khói, cắt bỏ phần thừa cho gọn gàng, rồi chát thêm đất sét vào bên trong chống cháy. Vậy là cuối cùng cũng hoàn thành xong. Anh ném túi đồ vào bên trong, rồi nhảy xuống, khép cửa gỗ khớp với lối vào. Đây chính là căn lều nhỏ đủ ấm áp cho một người ở, có chiếc giường lò sưởi rực đỏ, ban đêm vừa sưởi ấm, lại vừa có thể nấu nướng. Khói bay dần lên qua ống khói tự chế, mang lại một góc trời bình yên nơi hoang dã. A Phân bắt đầu chuẩn bị nguyên liệu. Trước tiên trộn bột mì với nước, nhào thành khối rồi chờ lên men. Tiếp theo mở gói thịt bò rừng, rắc thêm chút dầu cùng gia vị đã giã nhuyễn ướp sẵn, khiến hương vị thêm đậm đà nhiều tầng, hấp dẫn. Thịt chín tỏa mùi thơm ngào ngạt. A Phân vội gắp ra đĩa, lấy bột mì đã lên men cán mỏng làm lớp vỏ, rắc thêm ít muối hạt cho dậy vị, rồi cho vào lửa nướng. Trong lúc chờ, A Phân lại chuẩn bị thêm cắt cà chua, thêm dưa leo, làm món ăn kèm cho đỡ ngấy. Trong căn lều tự tay dựng lên, anh ăn uống no nê, có thêm rau củ ăn kèm lại càng trọn vị, thưởng thức bữa tiệc ẩm thực giữa rừng. Đến khi mệt lả, anh nằm trên chiếc giường lò sưởi còn ấm, nghe tiếng củi nổ lách tách mà chìm vào giấc ngủ.